Cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal đã đồng hành cùng Have a Sip After Hours. Tiger Crystal tin rằng trong mỗi chúng ta luôn có một đam mê cháy bỏng. Chỉ cần bạn bật sảng khoái, đam mê sẽ bùng cháy cùng bạn vượt qua thử thách. Tiger Crystal sảng khoái luôn đồng hành cùng bạn trên hành trình chinh phục đam mê. Trong thâm tâm anh ấy, tức là anh không phải là làm nhạc nhưng mà cũng có những lúc anh biết cái cảm giác muốn diss một người khác ấy. Chẳng lẽ bây giờ phải làm hẳn một cái video nhưng mà cái sau anh lại thấy nó hơi mất công. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với podcast Have a Sip After Hours. Mình là Huy My, host của podcast này. Cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal đã đồng hành cùng với chương trình. Hôm nay, khách mời của mình là một rapper. Bạn ấy là quán quân của King of Rap. Xin được giới thiệu tất cả mọi người đến podcast Have a Sip, ICD. Xin chào tất cả mọi người. Và mình là ICD, mình đang ngồi cạnh anh Huy My đây. Và như mọi người cũng đã biết và có thể mọi người cũng chưa biết, đó là mình cũng tham dự cuộc thi King of Rap và mình trở thành quán quân. Yes. Hôm nay anh vừa mới nói với mọi người là cảm thấy lạnh ấy, nhưng mà anh cảm giác là em chuẩn bị trang phục rất là phù hợp. Anh thì đang thấy hơi lạnh. Hôm nay điều hòa bật rất là mạnh. Cũng hợp lý nếu mà nó có thể trấn áp đi cái nhiệt độ mà em mang lại. Thì em đến đây với tâm trạng cũng rất là sảng khoái và rất là vui vì là em được gặp anh. Đấy, một người mà em đã biết trước đó hơn chục năm ở trên internet, theo dõi anh qua những cái video đó, biết anh là YouTuber và đặc biệt là anh giống bạn thân của em, rất giống bạn thân của em. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu phần câu hỏi nhanh. Ok anh. Tên thật hay là rap name? Rap name. Rap ít chữ hay là nhiều chữ? Nhiều chữ. Rap về đề tài xã hội hay là tự sự? Tự sự. Lyrics hay là flow? Lyric. Mainstream hay là underground? Ok. Mainstream. Cuối cùng, cái này anh nghĩ anh biết câu trả lời. Tình yêu hay là sự nghiệp? Tình yêu. Tại vì cái phần câu hỏi nhanh thì kết thúc rồi, nhưng mà đấy là anh tại sao anh nói thế? Tại vì là em đã từng lên Have a Sip với chị Thùy Minh rồi. Yeah. Và anh có nghe cái câu chuyện là em đã từng từ bỏ một tình yêu để chuyên tâm cho cái việc là sáng tác cái chuyện mình làm nhạc của mình. Thì bây giờ là từ lúc đấy đến bây giờ là nó thay đổi. Thực ra cũng không hẳn là thay đổi theo một cái là quay xe, mà là thay đổi theo một cái là update á, kiểu vậy. Với câu trước của anh ấy, anh có hỏi là mainstream hay là under. Thực ra là em vẫn chọn under, nhưng em trả lời mainstream đấy là bởi vì nếu như em đi đến mainstream ấy, nghĩa là em phải chinh phục được under. Nghĩa là như thế. Và tương tự nếu như mà nói là cần tình yêu á, thì nghĩa là em cũng cần phải có sự nghiệp. Thì kiểu thế. Rồi mình chia phát, tại vì là anh ấy bình thường khi mà sau cái phần câu hỏi nhanh này là sẽ đến những cái câu hỏi dài hơn. Trước thì em còn nói là em bắt đầu rap từ năm 19 tuổi đúng không? Năm 19 tuổi đúng rồi. Em nói là thần tượng của em, như vừa rồi em cũng trả lời là Eminem. Em thích Eminem nhất trong giai đoạn nào? Nói nhất thì hơi khó với em. Bởi vì là em biết đến Eminem, cái bài đầu tiên mà em biết ấy là bài Smack That. Chắc là mọi người ở đây cũng đều biết. Đấy, Smack That, nhưng mà lúc đấy em không quan tâm, chỉ biết là một ông rapper nghe ngầu. Bởi vì cái bài đấy, cái nhạc nó đã ngầu rồi. Thế thì em biết qua đấy. Nhưng mà cái mà khiến cho em chính thức là bấm vào và tìm hiểu thì đấy là cái album Recovery ấy. Thì là với cái bài Not Afraid và Love the Way You Lie, thì đấy là hai cái bài hit của lão. Thế là từ đấy bắt đầu em mới khai phá ra, thì thực sự là đấy là một album thành công về mặt thương mại. Nhưng mà thích nhất và em nghĩ là ok nhất đấy thì đấy là Eminem Show. Lúc đấy là kiểu mọi thứ nó được cân đối hài hòa, cả về cá tính âm nhạc, cả về thương mại. Tức là nó cân bằng, nó không bị nghiêng về cái nào quá.
Anh rất là thích Eminem cái giai đoạn mà hồi ông trẻ trẻ, mà cái giai đoạn Real Slim Shady với cả đúng Without rồi, Me. đúng rồi, Lúc đúng mà rồi. ông kiểu cảm giác rất là phá phách và rất Eminem là Show đây. nổi loạn. Show, Sau đó thì đến những bài sau cũng vẫn rất là hay, nhưng mà anh cảm giác là có một cái sự thay đổi. Có một cái bài anh không nhớ chính xác tên, nhưng mà nói về con gái của ông ấy. Haley Song hay Ờ, là anh- Mockingbird. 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 Đấy thì anh nghĩ là từ sau giai đoạn mà khi mà trưởng thành hơn, xong rồi trải qua rehab các thứ, là Eminem cảm giác cục hơn đấy. Kiểu mọi thứ nó nghiêm túc hơn rất là nhiều. Thế còn bây giờ thì sao? Ví dụ như ba rapper mà em thích nhất bây giờ đi. Thực ra thì vẫn là như thế, nhưng mà nói mà theo dõi nhiều ấy thì lại không phải là Eminem nữa, mà bây giờ em theo dõi theo số đông. Ý là không phải là mọi người theo dõi thì em theo dõi, mà ý là em theo dõi một lượng nghệ sĩ nhiều hơn ấy. Em theo dõi họ bởi vì là có một cái nó hơi dở một xíu là ngày trước em rất là thích Eminem, thì em kiểu bị cuốn vào đó quá ấy, và em bỏ lỡ những cái hay của những nghệ sĩ khác. Thế nên là em buộc là phải gạt nhạc của lão sang một bên để em có thể tập trung vào để em có thể đi tìm những cái mới và em thưởng thức những cái mới, lắng nghe những cái mới và phát hiện ra là có rất nhiều cái hay mà em đã bỏ lỡ. Đó thì chủ yếu là bây giờ em nghe những cái bản nhạc mà OST của các phim á. Những cái bản nhạc mà kiểu nhạc phim Fast and Furious này, rồi là Arcane hay là Birds of Prey. Những cái bộ phim mà nó có những cái bản nhạc hip hop. Như kiểu anh ngày xưa thì là thực ra thì anh cũng không, tức là nếu mà để nói mình là rap fan hay là hip hop fan thì sợ là nó kiểu mình có nhiều cái mình chưa biết. Nhưng mà ngày xưa là đến với hip hop thì hầu như là do bạn bè. Sẽ đi học thì bạn bè nghe gì mình nghe theo và mình rất là thích. Thì hồi đấy thì hội bạn anh hay nghe kiểu West Coast, mấy ông kiểu thời Snoop này rồi các thứ. Đấy là kiểu càng nghe thì càng thích, xong mình cũng tự tìm hiểu thêm. Đấy. Em vẫn chưa nói tên những người mà em đang theo dõi bây giờ. Đây là sẽ có Post Malone này, Post Malone này cũng rất là thích. John Lucas này, 21 Savage này. Đó. Những cái rapper khác nữa, nhưng mà thực sự là em chưa nhớ được tên, bởi vì em thường là xu hướng là nghe track theo OST ấy, thế là em cũng nhiều nghệ sĩ quá nên là em chưa nghĩ ra được. Nhưng mà lúc nãy em cũng còn nói là em thích, anh biết là em là một người rất là về lyrics, tức là kiểu chú trọng về lyrics và viết nhiều, thì kiểu khi mà nghe mumble rap thì em thấy như nào? Ngày xưa với em thì thực ra là em tiếp cận với mumble rap là bị sai cách, thành ra là em bị có một cái ác cảm. Em bị có một cái ác cảm với đấy. Anh tiếp cận với nhạc rap đi, mà giả dụ là anh tiếp cận với một cái bài nhạc mà nó tử tế, nó ra gì á, thì có thể anh sẽ thích, là anh sẽ thích, đúng không? Nhưng mà nếu mà anh tiếp cận với một bài nhạc mà nó kiểu bị xấu ấy, nó kiểu lố lăng ấy, thì chưa chắc anh đã thích. Xong rồi mình sẽ dễ bị gọi là hơi quy chụp ấy hả? Hơi bị quy chụp. Thì ngày xưa thì rõ ràng là em cũng không có quá là kiểu như là hiểu biết sâu về cái đó. Thì lúc mà nghe những cái đấy thì kiểu vô tình thôi mình chạm phải những cái sản phẩm mà nó tệ. Thế là mình bị đánh đồng quy chụp. Còn sau này thì nhận thấy là có những người họ làm rất là hay, họ làm thậm chí rất là kỳ công. Những cái tiếng bè, những cái phần âm thanh mà họ phối nó rất là chi tiết và nó cũng rất là độc đáo. Thì lúc đấy mình nhận là thực sự là nó hay, chỉ là mình tiếp cận với những sản phẩm nó bị dở thôi. Thì lần trước khi mà em lên Have a Sip của chị Thùy Minh thì là lúc đấy là em đang trong cuộc thi đúng không? Hay Lúc là đấy giai đoạn lúc đấy là em đang trong cuộc thi, trong cuộc thi. Thì bây giờ em đã thành quán quân của kinh nghiệm rap. Thì trong cả cái quá trình đấy thì em cảm giác là mình có thay đổi gì không, hay là mình nhận được gì? Em thay đổi rất là nhiều luôn. Thì em không biết là bắt đầu từ đâu nhỉ? Bắt đầu từ sau lúc đấy đi. Thì cái hoàn cảnh sống của em nó thay đổi.
cái thế giới của em nó cũng bị thay đổi. Như em có chọn là câu hỏi nhanh lúc đầu ấy, đấy là xã hội hay nội tâm, thì rõ ràng là em chọn nội tâm. Nhưng mà bây giờ em không còn gặp những cái vấn đề mà em cần phải bộc lộ ra những cái suy nghĩ nội tâm của em ngày trước. Em không còn va chạm vào nó nữa. Và cái lúc đấy là lúc mà em tự hỏi là bây giờ em sẽ làm cái gì. Kiểu mọi thứ lúc đấy với em là nó cứ trôi tuần tuột ấy. Thế là ngủ dậy ngủ dậy làm gì cũng được, làm gì cũng được, không ai ép cả, không ai ép, làm gì cũng được. Có việc thì làm, còn nếu không có thì tự nghĩ việc. Bình thường ngày xưa thì em sẽ làm nhạc, em gọi là em làm nhạc và em không quan tâm đến cảm hứng luôn. Em mặc kệ cảm hứng, em chỉ biết là em sẽ phải làm nó, phải làm. Nhưng mà bây giờ kiểu bây giờ mình sẽ làm cái gì, mình sẽ làm cái gì, không biết là em phải làm cái gì cả. Mọi người nghe thế sẽ hơi buồn cười, bởi vì bản thân em ngày trước cũng thế. Em cũng tự nói bản thân là nếu như sau này mình được ABC XYZ thì mình còn phải hơn nữa. Nhưng mà khi em được như thế rồi thì thực sự là em không biết là em làm gì. Thế đấy là cái lúc mà em bị gọi là rất là mông lung. Và mỗi ngày nó cứ trôi qua, nó cứ trôi thế thôi. Thì lại cộng thêm một cái tâm lý nữa, đấy là khi mà một ngày trôi qua và bạn không làm gì cả, bạn sẽ tự cảm thấy tội lỗi về bản thân mình đã không làm gì trong ngày hôm đấy. Thế là nó cứ kiểu nó cứ chồng chất rồi, xong rồi nó không đi được đến đâu á. Thế thì em phải leo lái lại. Cái cảm giác mà em nói ấy, thực ra là Anh có rồi. Anh nghĩ là anh hiểu. Tại vì là khi mà nhất là thực ra thì em vẫn còn đang rất là trẻ. Với cả ở cái độ tuổi đấy của mình, nhiều khi mà mình đang có một cái đà rồi, đôi khi mình sẽ tự thắc mắc là mình không biết là mình làm gì tiếp theo thật. Và đúng như em nói, tại vì anh cũng có những cái quãng thời gian mà anh thức dậy và anh không biết là hôm nay mình phải làm gì. Đó, mọi người không biết hôm nay phải làm gì. Và khi mà mình không biết hôm nay phải làm gì và mình không làm cái gì ấy, thì mình sẽ chỉ nghĩ được việc là mình ăn cái gì và mình đi chơi đâu, mình gặp ai. Và có thể là nó sẽ kéo dài rất là lâu. Đối với anh trải qua giai đoạn đấy khá là lâu, cho đến khi mà mình gọi là chắc là mình kiểu mình cảm thấy là mình ở một chỗ lâu quá rồi ấy. Thôi, nhưng mà anh tin là mỗi người đều sẽ tự nhận ra điều đấy, tại vì là chỉ có mình mới biết được là cái khoảnh khắc đấy là như nào thôi. Tại vì như anh cũng mất khoảng một thời gian rất là lâu, nhưng mà đến cuối cùng thì mình cũng nhận ra là mình biết cách sắp xếp hơn, chứ không phải là tự nhiên kiểu một ngày nó đến mình đâu. Với em nó cũng tầm mấy tháng, cũng gần 4 tháng, 4-5 tháng đấy. Thế câu này thì hơi ấy này nha. Sau khi quán quân King of Rap, em đã làm gì với 1 tỷ đó? Tất nhiên là mình làm rất nhiều. Thì em nghĩ là việc nhiều nhất đấy là việc mà em ăn uống. Và sau đấy là em định hình cái tọa độ mà em sẽ em sẽ thuê nhà. Đó, em thuê một căn nhà. Sau đấy là bắt đầu sử dụng cái chỗ đó để em đầu tư cho âm nhạc của mình. Có một cái phòng thu thì gọi là một cái home studio thôi. Và chủ yếu là mình xây dựng cái những cái bước đi sau những cái ngày tháng mà em không biết làm gì, để mình lấy lại cảm hứng. Chứ còn thực sự là cái khoảng thời gian mà em không biết làm gì ấy, thì vì mình không biết làm gì thì mình cũng có tiêu được cái gì đâu. Trong cùng thời điểm thì là có Rap Việt. Thì em có bao giờ kiểu cảm thấy bị áp lực khi so sánh giữa quán quân King of Rap, quán quân Rap Việt? Em thì nặng hơn là cái vấn đề đó. Đó là em so sánh em với mọi người chứ không phải là chỉ mỗi là chương trình là King of Rap hay Rap Việt. Tự nhận xét mình nghiêm khắc hơn cả những người khác nhận xét mình, đúng không? Bản thân em sau chương trình cũng là cơ hội mà em gặp gỡ nhiều người nổi tiếng hơn, không chỉ là trong giới rap. Thì bản thân mình khi gặp mình cũng đã có một cái trăn trở. Mặc dù họ rất là thân thiện, mặc dù họ cũng rất là chủ động, họ còn rủ mình đi giao lưu, bản thân mình cũng tự cảm thấy rằng là tại sao vẫn có một cái cảm giác đấy là họ hơn mình rất là nhiều. Mặc dù là ok ngồi đây ăn tối với nhau và họ cũng không muốn là mình suy nghĩ gì cả, họ chỉ muốn là một bữa ăn nói chuyện vui vẻ thôi. Nhưng mà
tự bản thân mình luôn cảm thấy điều đấy, thì em đã phải vật lộn với cái điều đấy. Em chỉnh đốn suy nghĩ của mình và em nhận ra là em là em, họ là họ. Họ không thể như em ở những cái góc này và em cũng không thể như họ ở những cái khía cạnh này. Nên là hãy học cách chấp nhận. Thế là em chọn cách chấp nhận đấy, biết tối ưu hóa bản thân. Thế thôi. Tại sao phải là người ta truyền cảm hứng cho mình mà không phải là mình truyền cảm hứng cho người ta? Đó, em tự nghĩ thế. Thế vậy. Đúng rồi, nhưng mà trước ở những podcast trước ấy có một số khách mời cũng nói với anh về cái topic kiểu như thế, tức là cái chuyện nguồn năng lượng từ bên ngoài. Đấy là cái em thấy đây là cái thiệt thòi của thời đại này so với thời đại của phụ huynh. Đấy là có mạng xã hội và mình bị cuốn theo cuộc sống của người khác một cách dễ dàng hơn. Nhưng mà anh nghĩ là hồi đấy cũng có mạng xã hội nhưng mà kiểu chạy bằng cơm, không phải kiểu hồi đấy thì nó sẽ kiểu gắt hơn theo kiểu là là nó vẫn như thế này nhưng mà nó kiểu như nó ít có cái gọi là công nghệ để nó nhanh hơn thôi, nhưng mà nó như có thể là mật độ gọi là gì nhỉ, tốc độ thì không bằng nhưng mà mật độ thì vẫn mật độ chắc chắn là sẽ giảm. Chắc không bằng đâu, đúng không? Thời gian vừa rồi cũng là thời gian dịch nữa đúng không? Thì đối với em nó có ảnh hưởng nhiều đến chuyện cảm hứng hay là sáng tác các thứ của em? Có chứ, ảnh hưởng rất là nhiều. Đấy là bởi vì mình không thể ra ngoài được và phải đối diện với 4 bức tường, và đồ ăn thì cũng không còn đa dạng nữa. Đồ ăn cũng không còn đa dạng nữa. Thì bây giờ mọi thứ nó cứ kiểu tức là đến lúc mà mình cảm thấy rằng là mình cũng muốn ra ngoài, hello với thế giới. Thế nhưng mà lúc đấy lại thế giới lại bảo là ở nhà đi, đấy đang có dịch này. Thế là cũng lại ở nhà. Nhưng mà ít nhất là bên trong mình không còn cảm thấy là bị thiếu sức sống như ngày trước nữa. Có thể là nó vô tình nó tạo cho mình cái khát khao là khi mà bây giờ tao được ra ngoài tao sẽ kiểu làm đủ thứ ấy. Tức là ít nhất là với anh cũng cảm giác như thế. Bình thường thì khi mà em sáng tác một bài hát thì ý tưởng đến từ đâu? Ý tưởng có nhiều cách để em khai thác ý tưởng. Một đấy là em nhìn vào một cái vật gì đó và em sẽ phóng đại nó lên. Hoặc là em xem phim thì em vẽ một cái kịch bản khác của cái phim đấy. Hoặc cũng có thể là em phải ngồi và em tự nghĩ ra ý tưởng, em tự nghĩ, tức là em bắt bản thân mình phải nghĩ. Thì quanh đi quả lại nó là những cái cách đấy. Nhưng mà tự nghĩ thì như thế nào? Tại vì là anh đã từng làm nội dung ấy, chỉ riêng cái việc mà kiểu mình nghĩ ra nội dung làm một cái video hay là gì đấy, mình đôi khi mình cảm giác nó rất là khó khăn. Thì anh không hiểu là với một người kiểu rapper hay là nhạc sĩ hay ca sĩ mà nghĩ ra được, đầu tiên là phải nghĩ ra topic đúng không? Xong rồi phải còn lời, xong rồi còn nhạc, kiểu anh không hiểu là cái quá trình đấy nó như thế nào ấy, tại vì anh cảm giác nó rất là phức tạp. Thì có thể là với người khác thì em không biết, nhưng mà với cái của em ấy thì có người nghe nhạc của em, họ còn bảo với em, họ bảo trực tiếp với em là sao nhạc của em chi tiết đến cái mức này cơ à? Em đã từng có một cái bài nhạc kiểu storytelling ấy, một cái bài nhạc kể chuyện ấy, nó chỉ thiếu mỗi nước là có hình ảnh thôi, còn lại tất cả mọi người nghe xong và mọi người đều nói rằng đây nó giống bộ phim hơn là một bài nhạc. Thì anh biết là trong phim ấy thì có cái gọi là cái storyboard hay là storyboard. Đúng rồi, storyboard. Thì thay vì em vẽ thì nó chạy trong đầu em. Thế là em sẽ hình dung rằng là có những cái vật dụng gì và có những cái bối cảnh đấy như thế nào, mọi thứ ra làm sao. Thế rồi em sẽ lên mạng, em tìm những bài nhạc mà những cái bài nhạc đấy có thể sử dụng làm nhạc nền cho cái bộ phim mà em xây trong đầu. Cái này giống nhau này, tức là anh hay đi ngoài đường và tưởng tượng, ví dụ nhiều khi là những cái bài mình đang nghe ấy, mình đi ra ngoài đường xong rồi mình sẽ nghĩ là mình dùng cái bài đấy vào trong đúng cái tình huống nào. Và đấy là lý do tại sao anh dùng rất nhiều nhạc bản quyền trên YouTube của anh và anh không recommend điều đấy, tại vì là em sẽ có thể đến một ngày video của em sẽ mất nhạc, nhưng mà đôi khi cái nhạc đấy lại là cái cảm hứng để cho mình nghĩ ra nội dung. Đúng, chính xác.
Đó thì là từ ngày xưa rồi, hồi cấp 3 rồi em đeo tai nghe, em nghe bài Lose Yourself của Eminem á, xong em bước vào trường á, em em đeo tai nghe mà có nhạc nền mà mọi thứ nó trở nên ngầu hơn đấy. Đấy thì em cũng như vậy, tức là em xây dựng câu chuyện ở trong đầu mình, xong rồi em sẽ chọn ra một bài nhạc, em sẽ tìm ok, mình thấy nhạc này hay, xong rồi mình sẽ khớp vào hình ảnh ở trong đầu mình, thế nó sẽ ra một cái thoại, nó sẽ ra một cái thoại nhá. Từ những cái thoại trong đầu đó của mình, thế xong rồi em quăng nó thành lyric. Đó là vậy. Cái này anh cũng rất là thắc mắc là em nghĩ như nào về việc kiểu sử dụng từ ngữ nhạy cảm ở trong cái lời bài hát? Đấy là việc quyết định của cái người làm ra cái đấy. Tức là nếu mà bạn quyết định là bạn đưa những từ ngữ nhạy cảm trong bài nhạc của mình, thì bạn sẽ phải chấp nhận những cái gì nó sẽ xảy ra. Đó thì không ai can thiệp, thực ra chẳng có ai can thiệp cái chuyện là mình có đưa từ ngữ nhạy cảm vào trong bài nhạc của mình. Anh nghĩ có Chỉ là người ta sẽ đưa ra quyết định rằng sau khi người ta nghe bài nhạc của người ta sẽ phán xét bạn như thế nào. Còn cái chuyện mà bạn vào phòng thu và bạn thu, ai cản được, không thể cản được. Đó là thế. Cá nhân anh như là một người nghe bình thường thì anh thích nghe từ ngữ nhạy cảm trong bài hát. Tức là nó là kiểu nhạc rap, đúng không? Kiểu mình nghe những nhạc kiểu hip hop hay rap nước ngoài, mình thấy nó những cái từ rất là bình thường, thậm chí là ví dụ trong một câu nó khoảng 15 từ như thế. thì đấy là bởi vì là anh hiểu thì, nhưng mà người khác không, vì anh hiểu nhưng không có nghĩa là người khác cũng sẽ phải hiểu. Đó, em cũng đã phải chấp nhận cái chân lý đấy rồi, nên là đấy. Thì nó có khó khăn không? Tức là em cảm giác là đấy, em nghe một cái bài nhạc xong rồi rõ ràng là mình có ý tưởng như thế, mà bây giờ mình mà dùng từ này có khi nghe nó rất là mạnh và nó hợp với cái ngữ cảnh, hoặc là hợp với cái đoạn đấy. Nhưng mà vì mình cũng muốn tránh nên mình lược bớt nó ra. Thế có khi nào mình đã gặp trường hợp như thế? Nếu mà với những cái trường hợp như thế thì em sẽ phải biết gọi là lách luật. Như nào? Giả dụ như bây giờ mình sẽ nói là anh sẽ đưa em về nhà và chúng ta tạo ra tình yêu ở trên sofa chẳng hạn, đúng không? Đó thì em sẽ không sử dụng thế. Em sẽ nói là đưa em đi chơi với thân phận là một chàng trai, đưa em về nhà với thân phận là một thằng đàn ông. Đó thì kiểu thế mà mình sẽ nó có một cái sự gọi là ẩn ý thôi. Chúng ta có thể lựa thế, hoặc nếu như bắt buộc phải sử dụng những từ nhạy cảm á, thì em có một cách khác, đó là em từng có một bài nhạc kể chuyện. Em phải đưa một cái từ nó cũng hơi thô tục vào. Thế nhưng mà bởi vì căn bản là toàn bộ cái bài nhạc đấy nó đang, tức là nó đang tạo được cái đà cảm xúc cho khán giả, nên là người ta tập trung vào cái bài nhạc đó của em và người ta cũng bỏ qua luôn cái việc mà em có thô tục hay không. Thì đấy cũng là một cách đó. Thế là mình sáng tạo. Có một cái nữa, đó là về cái văn hóa diss. Đó là một điều mà kiểu anh rất là tò mò, tại vì là anh biết nó là một cái ở trong cái văn hóa hip hop, đúng không? Là kể cả ở nước ngoài từ lâu nay là cũng có. Nhưng mà tức là anh thắc mắc về cái công đoạn ấy, kiểu như là làm nào để mình kiểu đang bình thường mình tìm được một target kiểu kiểu tao sẽ diss mày. Thế xong rồi mình kiểu như nào, tức là mình tìm kiểu như câu chuyện hay các thứ. Tại vì anh hỏi ở đây với tư cách là như kiểu là một người tò mò nhá, chứ anh cũng không phải là kiểu biết hay là muốn em nói gì, tại vì anh cũng sợ bị diss. Ok. Thế em mời anh này xong rồi. Ok. Thì ở trong hip hop thì đấy nó gọi là control, nó gọi là một cái controversial, đúng rồi. Tức là một cái nó phải có một cái gì đó để nó cân bằng cái hệ đấy. Đôi khi cái việc mà mình dissing người khác không nghĩa là mình không tôn trọng họ hay là không respect họ, thì đấy chỉ là một cái sự thúc đẩy mà các rapper muốn tạo ra với nhau thôi. Lúc anh có hỏi là tại sao mà
mình đang yên đang lành đúng không? Mình có thể làm người kia đúng không? Ok. Hoặc là ví dụ như mình đang ngồi yên thì lại có người diss mình chẳng hạn. Anh thắc mắc về cái điều suy nghĩ ở trong đầu. Điều suy nghĩ đúng không? Suy nghĩ đúng không? Thì bây giờ này, chắc là anh biết đến cái khái niệm là dark joke rồi đúng không? Dark joke. Thì giả dụ như chúng ta có sử dụng những cái câu đùa mà nó rất là tối cho những người nó hơi mean, nó hơi gọi là có tí kiểu nghe xong hơi ghê, kiểu vì là nó nhiều lớp nghĩa, thậm chí là còn ghê hẳn luôn, nó hurt quá. Đúng. Thì giả dụ đi, một người đang có một cái khuyết điểm về cái mảng này và có một câu đùa nói về khuyết điểm đấy của họ. Theo anh tại sao lại có câu đùa đấy? Ví dụ người ta đâu có làm gì. Thì cũng tương tự vậy thôi. Thay vì là một câu đùa như thế, chúng ta có một bài nhạc đó, thì là họ đơn giản là họ muốn một cái sự công kích và kiểu thấy sao ra. Ví dụ như em nếu mà em thì sẽ chọn theo kiểu là châm biếm. Em chọn theo kiểu châm biếm. Cái gã kia thấy thế này thế kia đúng không, thì mình sẽ châm biếm. Còn có những người thì giống như kiểu là trứng tai gai mắt đấy, là lao vào tấn công luôn. Đó thì là như vậy. Mà nó cũng mất công nhỉ. Bây giờ cảm giác kiểu muốn bực ai ấy. Tại vì ngày xưa kiểu trong thâm tâm anh ấy, tức là anh không phải là làm nhạc, nhưng mà cũng có những lúc anh biết cái cảm giác muốn diss một người khác ấy. Chẳng lẽ bây giờ phải làm hẳn một cái video, nhưng mà về sau anh lại thấy nó hơi mất công. Anh có một cái muốn hỏi em ấy, là bình thường khi mà em lên sân khấu hay là khi em đi diễn ấy, em có hay làm một cái điều gì đấy mà kiểu khiến cho em cảm thấy là mình yên tâm hơn? Nó như kiểu nó không hẳn, anh không hỏi về kiểu tâm linh hay gì nữa, mà là một cái điều gì đó em, một thói quen em làm. Nhưng cái lúc đấy ấy, thì là em hình dung cái bối cảnh ở nhà em. Thì là kiểu em tập luyện ở nhà ấy, thì đây cái cửa chính của mình ở đây, ok, chỗ rửa bát ở góc này, ok, cái phòng ở góc này. Là cái sân khấu là em tưởng tượng là nhà em luôn. Thì đấy thì là em sẽ phải tưởng tượng như thế. Thì là em nghĩ là lúc tuyệt vời nhất đấy là lúc mà mình đeo kính râm. Thì đúng nghĩa là cái hình ảnh bởi vì em cận mà. Khi mà em đeo kính râm thì cái hình ảnh căn nhà đấy, cái phòng đấy của em nó hiện lên một cách rõ ràng luôn. Còn lại thì nếu không đeo kính râm thì ok, mình cũng tức là mình nhìn thấy là khán giả ở đây, nhưng mà mình thực sự là đầu mình đang tiếp nhận thông tin. Thế là đúng cái mảng tường đấy nhà mình ở cái vị trí đấy. Tức là nó mờ ảo hơn à? Thì nó dễ hơn à hay sao? Thì gần như là em không nhìn gì mà. Gần như là em không nhìn thấy gì luôn. Thì cái đấy là cái em không nghĩ rằng là cái việc mà mình không nhìn thấy khán giả hay là không nhìn thấy bối cảnh xung quanh ấy, nó lại là một cái lợi thế. Nhưng mà thực sự thì nó sẽ là như thế. Không phải là vì mình không muốn thấy khán giả, mà đôi khi ấy là mình muốn mình được tập trung hơn. Cái này nó là sự thật đấy. Bởi vì khi mà mắt anh nhìn thấy quá nhiều chi tiết, thì chỉ có nước là anh thực sự là anh quá là thuần thục, quá là thuần thục thôi. Còn em thì em muốn là nó sung hơn đó. Bởi vì cũng lại còn một yếu tố nữa, đấy là nhạc của mỗi nghệ sĩ. Có những nhạc của nghệ sĩ họ theo phong cách này, nên là cái việc mà họ nhìn thấy khán giả là ok, rất là thoải mái. Còn nhạc của em theo kiểu như thế này và em muốn diễn theo kiểu này, thì đấy cũng là một cái sự lựa chọn của em. Tức là cái em làm nó không phải là một cái gọi là cái xịn sò mà mọi người cần theo đâu nhá, mà chỉ là đây là cách lựa chọn của em. Và em cảm thấy rằng là nó sẽ tuyệt vời hơn đó. Tức là nhiều khi có những lúc em không nhìn thấy khán giả, em cảm thấy còn feel hơn à? Feel hơn á. Đúng rồi, bởi không còn được cái sự giám sát ở đây á. Anh thì anh sẽ không bao giờ đứng ở trên một sân khấu, rất là ít. Đôi khi anh cũng cảm giác là nếu mà mình được tập trung vào cái việc mình làm và không để ý những ánh mắt, thì nhiều khi mình cũng sẽ cảm nhận tốt hơn, đúng không? Đây cứ giống như là anh đang feel một cái gì đó đi nhá, xong tự dưng có người đi qua á, tự dưng âm lượng mình bé hẳn lại. Thế từ lúc mà hết cuộc thi cho đến bây giờ, em có kỷ niệm nào hay là có một cái ký ức nào đặc biệt với một khán giả nào đấy của em? Khá là nhiều. Thì
Có những bạn mà giả dụ như là em diễn ở Hải Phòng thì bạn ấy đến Hải Phòng, và sau đấy em diễn ở Hà Nội thì sau đấy bạn cũng đến tận Hà Nội luôn. Và bạn ấy tặng cho em con khủng long bằng con khủng long bằng nhựa nó phát sáng. Thì đấy là con khủng long mà nó cũng chỉ tầm này thôi, nhưng mà em để nó ở ngay trên giữa cái kệ đấy. dọn riêng cho cái con khủng long với một cái vị trí ở trên kệ luôn. Em thấy em thay đổi gì nhiều không? Từ lúc mà em bắt đầu rap đi cho đến bây giờ, từ 19 đến 25 là 6 năm. Thì em thấy em thay đổi gì? Thứ nhất là về cái suy nghĩ của em, cái lý tưởng của em. Lý tưởng của em rõ ràng là em thay đổi. Em ban đầu là từ cái việc là em thích cái việc gieo vần, chấm hết. Em còn không nghĩ chuyện thu âm. Em chỉ bảo là ok, mình sẽ viết ra giấy, mình thích cái việc gieo vần và mình cứ như thế. Thế rồi từ cái việc đấy nó dẫn đến cái chuyện là em vào phòng thu để em thu thử xem là nó ra cái hình hài như nào. Thì em thu thì cũng chỉ gọi là cho biết thôi. Và xong bắt đầu là em thấy là hay quá và em muốn thể hiện nhiều hơn. Em muốn thể hiện nhiều hơn thì lúc đấy em chỉ nghĩ rằng là một thằng chơi nhạc, quăng nhạc lên mạng xong. Thế đến một ngày em nhận ra là tại sao là mình không tận dụng cái này của mình nhỉ? Thế là em lại thay đổi và em đi theo nó. Em theo nó thì xong rồi em bảo là cái này cũng không ổn lắm, thì hay thôi bỏ đi. Thế em lại bỏ một thời gian, xong em lại quay lại, em tiếp tục và cho đến ngày hôm nay nó cứ liên tục như thế, nó cứ thay đổi đó là vậy. Thì thực ra thì nó cũng, anh nghĩ cái đấy nó cũng phải là một cái nó ngấm dần, tức là mình được trải nghiệm rồi thì mình mới biết là nó như thế nào và mình Đúng càng rồi. ngày càng thích nó hơn. Đúng rồi. Sao em không biết là thích nó hơn nó không? Bởi vì bây giờ là anh kiểu như là nếu như giả dụ anh nếu như anh có bạn gái đúng không? Anh có người yêu thì anh sẽ chỉ thích được đến một mức độ đấy thôi. Anh không thể nào thích hơn nữa đúng không? Tình yêu khi mà quen nhau đúng không, từ hai người lạ cho đến quen nhau cho đến lúc yêu nhau thì nó sẽ có một cái đoạn là nó peak, tức là nó đạt lên cái gọi là Thì cái đỉnh cao nhất của lúc yêu thôi, đúng không? mình yêu. Nhưng mà sau đấy rồi thì anh nghĩ là nó sẽ thành một cái trạng thái kiểu khác, thì nó em sẽ phải có lên có xuống, chứ nó không thể nào mà ở mãi một chỗ như là cái lúc mới ban đầu được, đúng không? Ý em là thế đúng không? Vâng, thì em nghĩ là cái này với cái trải nghiệm của em nó cũng tương tự, là đến một cái điểm là chắc là ngưỡng rồi. Xong rồi nó lại xuống rồi. Nhưng mà rồi nó sẽ lại lên lại. Lại lên Tại lại. vì có một câu mà rất là hay mà anh nghe được một người nói với anh là kiểu đam mê ấy, thực ra nó không phải là kiểu như mình yêu cái nghề của mình hay là mình làm gì đấy một cách gọi là điên cuồng đâu, mà là đam mê, tức là mình có những lúc mình rất yêu nó nhưng mà có những lúc mình ghét nó nhưng mình không bỏ được, thì đấy mới là đam mê. Ý kiến hay. Khi mà em được lên một cái sân khấu gọi là sân khấu mơ ước ấy, sân khấu nào sẽ làm em kiểu gọi là sảng khoái, kiểu phát điên lên khi mà em được diễn ở trên sân khấu này? Hoặc là một cái bài hát, một cái chủ đề nào mà em có thể diễn ở trên cái sân khấu đấy? Em muốn một sân khấu mà em có thể diễn một bài nhạc lyrical, một bài nhạc tủ của em ở trên đó. Tất nhiên là nói về độ xịn sò và quy mô thì em cũng không thể biết thế nào là đủ cả. Thế ý em là một cái sân khấu mà mọi người đến vì đúng 3 chữ thôi, ICD, chấm hết, không còn vì cái gì khác nữa. Tức là khi mà em làm nhạc hay là ai em thế thôi, chúng ta sẽ làm nhạc và phải có những cái thước đo riêng, quy chuẩn riêng. Thì cái thước đo của cá nhân ấy đôi khi nó thường nó khó mà giống với thước đo của các nhãn hàng hay là thước đo của các bên phát hành hay khán giả. Tức là một cái sản phẩm mà mình quyết định hết từ đầu đến cuối, đúng những cái gì mình muốn. Tôi muốn như thế và khán giả bảo tôi yêu nó vì anh đã quyết định làm nó như thế đó, chứ không phải là vì chúng tôi muốn anh như thế nên anh đã thay đổi. Tất nhiên là mình cũng phải thay đổi thôi, nhưng mà xịn hơn đó là khi mà mình được quyết định vào từ đầu đến cuối và khán giả họ yêu cái quyết định từ đầu đến cuối của mình. Thế thì dự định của em trong năm 2022
em có bài hát nào mà đang gọi là lên ý tưởng hay đang ấp ủ? Em cũng đang có một cái kế hoạch cho năm sau, nghĩa là em đang tính tạo dựng một nhân vật ICD mới. Bình thường ấy thì là mình kiểu vận hết toàn bộ những cái chất liệu cuộc sống của mình đổ vào cái nhân vật đấy. Nếu như em vẫn cứ như thế này thì em sẽ không có thêm những cái chất liệu mới, và cái sự sáng tạo của em nó sẽ chỉ dừng được ở đấy, và em muốn sáng tạo hơn nữa. Nên là em đã có nghĩ hai cách. Hai cách. Một là em góp nhặt những cái khác, em đắp vào cái nhân vật đấy, nhân vật ICD đấy để nó mới lên. Hai là em sẽ tự làm mới mình. Em tự làm mới mình thì ICD sẽ mới lên. Đó là như thế. Nhiều trải nghiệm hơn, đúng không? Nhiều ở trải nghiệm một phần là mình sẽ phải anh không biết là cụ thể là làm gì, nhưng mà mình sẽ phải có thể là đi nhiều nơi khác, hoặc là thăm thú một số nơi, hoặc là nói chung là phải tiếp xúc rồi có những cái câu chuyện mới thì mình mới có chất liệu mới. Chính xác. Tại vì điều mà khó nhất là đúng là cái ý tưởng đấy mà. Tại vì đôi khi đấy, lúc nãy mình nói về cái giai đoạn mà kiểu không làm gì ấy, chính là trong những cái lúc mà mình rảnh như thế ấy, là anh luôn cảm giác là mình không thể nào mà mình nghĩ ra một cái gì đấy mới được. Tại vì là mình có rất là nhiều thời gian nhưng mà mình không có trải nghiệm hàng ngày mới. Nó không có cái gì đặc biệt. Xong đến lúc mà ví dụ như khi mình đi làm công việc khác, ví dụ mình đi quay, lúc đấy mình rất bận, mình không có thời gian làm cái việc mình đang muốn làm thì, nhưng mà mình lại có trải nghiệm mới hàng ngày. Ví dụ sáng ngày nào mình cũng phải dậy rất sớm, mình đi cùng đoàn đến đủ mọi nơi, xong mình có trải nghiệm này kia ở trên đấy, thì những cái lúc đấy thì mình lại ra ý tưởng hơn là cái lúc mình không làm gì. Đúng rồi. Tức là em cũng bị gặp mấy lần rồi. Nên là ngày xưa cái lúc mà em tập sáng tác, tập gieo vần á, ở cái lúc đấy là em đang học cấp 3. Thì em bảo anh là sáng đi học, chiều đi học thêm, tối đi học thêm. Cứ thế. Một điều thắc mắc của anh quên nãy không hỏi là khi mà em học ở trường ấy, thì do bây giờ em là rapper, nhưng mà hồi em học ở trường thì em thích môn nào nhất? Môn em thích chứ không phải môn em giỏi, đúng không? Môn nào em thích nhất ấy? Thì là em thích môn toán hình học. Toán à? Thế môn nào em giỏi? Nói hơi buồn cười ấy, mà em giỏi nhất môn hóa trong cái số môn em học. Ok. Anh không hề biết gì môn hóa. Anh qua được mấy năm cấp 2 một điều thần kỳ. Thế còn môn văn này sao? Môn văn á? Môn văn thì cũng trung bình thôi. Môn văn nó không phải là một môn tủ em. Nhưng mà em lại thích từ ngữ, thích về vần, đúng không? Thì nó phải, tức là cái gì nó xuất phát cái đam mê này. Bởi vì cái đấy là em bị ép phải như thế. Em bị ép phải như thế. Chứ còn nếu mà bảo là ok, đấy, từ đây luận ra ABC XYZ, nào luận đi, thì mình còn có thể luận được. Ví dụ là tại sao em thích toán hình cũng vì thế. Tức là em nhìn hình em còn được là ok, mình còn luận. Tức là toán hình có nhiều cách giải hơn là với cả toán đại. Đúng rồi. Toán đại tức số. Là mình có thể làm được nhiều cách nếu mình thuộc các cái quy tắc với cả các đúng cái luật. Đúng rồi đấy. Còn cảm thụ văn học của mình là văn mẫu, đúng không? Ý em là thế gì? Đúng rồi. Tức là cô giáo em lúc nào mặt trái xoan với mũi dọc dừa, đúng không? Anh muốn hỏi là nếu như mà em được gọi là quay ngược thời gian lại, đưa lời khuyên cho ICD lúc mới bắt đầu, lúc 18, 19 tuổi, hoặc là cho tất cả những bạn khác cũng đang muốn bắt đầu kiểu theo đuổi con đường rap, thì em sẽ nói gì? Em sẽ nói rằng là tôi sẽ khẳng định với cậu một điều, đấy là nếu như cậu tin vào điều gì thì điều đấy sẽ đúng với cậu. Đó. Em đang rất mong là Huy của mấy năm tới quay đến và nói em câu đấy. Thật luôn, bởi vì cái niềm tin nó là một cái sức mạnh rất là lớn. Em đã từng có thể nói sao ta, niềm tin mù quáng ấy, kiểu thế. Chỉ đến lúc mà khi mà mãi về sau em mới nhận ra là cái niềm tin đấy của mình là nó bị mù quáng. Khi mà càng ngày càng về sau ấy, thì chúng ta sẽ càng có thêm kinh nghiệm và chúng ta sẽ càng sống nó thực tế hơn. Chúng ta bớt mơ mộng lại
thì chúng ta nhìn lại quá khứ của bản thân và bảo là ui sao người đấy liều ấy, sao người đấy mơ mộng ấy. Đó thì thực ra em đã làm trong quá khứ bằng cái niềm tin của mình. Và em rất muốn là có một cái niềm tin, có một cái sự mộng mơ đó để mình làm. Mộng đấy là điều quan trọng nhất khi mà mình còn trẻ hơn, tại vì lúc lớn lên thì nó sẽ có nhiều cái kiểu cũng mình được trải nghiệm hơn này, xong nhiều cái cũng bị vả vào để mình nhận ra đó. Thì mình sẽ thực tế hơn và mình làm cái gì cũng cẩn trọng hơn. Và chúng ta sẽ dẫn đến đó là chúng ta không còn kiểu nói chung là không như hồi trẻ, nó sẽ bị cảm giác kiểu già hơn là vì thế. Là có quá nhiều cái sự cẩn thận. Đúng rồi, tại vì cẩn thận. mình sẽ không gọi là khám phá nhiều nữa, mà mình dùng kinh nghiệm nhiều hơn. Dùng kinh nghiệm. Thì lúc mình dùng kinh nghiệm thì mình sẽ bớt đi những cái sự gọi là tìm tòi như là hồi mình trẻ. Anh nghĩ thế. Đúng rồi anh. Ôi, hôm nay buổi nói chuyện của anh em mình cũng lâu phết. Lâu rồi. Mình cheers. Ok anh. Này mình nghe cảm ơn em đã đến với cả Have a Seat để nói chuyện. Nói chuyện hôm nay biết được thêm rất là nhiều thứ. Những cái thắc mắc, những cái tò mò của anh hầu như đã được giải đáp hết. Ok anh. Và mình điểm lại được là đấy, có một điều rất quan trọng là khi mà trẻ thì mình phải có một cái niềm tin và có ước mơ. Niềm tin. Và em cũng cho anh thấy là em đang thực hiện nó. Và chúc cho em là những cái dự án trong năm 2022 của em sẽ đúng như kế hoạch. Em cũng mong chờ điều đấy nó xảy ra. Không biết là em sẽ làm được tới đâu nhưng mà em sẽ cố hết sức. Và một lần nữa cho em được gặp người mà em đã theo dõi ở trên internet hơn chục năm. Bây giờ anh em mình chào khán giả của Have a Sip After Hours. Ok, rất vui vì ngày hôm nay đã có mặt ở đây để trò chuyện cùng với anh Huy Me và được trải lòng với mọi người. Vâng, một buổi tối tuyệt vời. Bye. Đầu tiên anh muốn thử một điều này, đó là anh muốn chơi một trò chơi với em. Chơi gì Đó anh? là trò nối từ. Và anh biết là có thể rất dại dột khi mà anh chơi với một rapper. Không. Nhưng mà anh không muốn đánh thử. Không, cái đấy thì không biết được. Đây là lần đầu tiên anh chơi trò này trong số tất cả những tập mà anh từng host. Ok anh. Uống bia. Bia bọt. Bọt biển. Biển cả. Thể thao, thao túng. Túng quẫn. Quẫn trí. Có khi là và kết thúc có thể thôi. Trí tuệ. Tuệ tĩnh. Có được không? Có được không? Nếu anh muốn. Tĩnh tâm. Tâm thế. Thế giới. Em nghĩ là round này cũng có thể kết thúc. Giới tính. Tôi nghĩ là cái từ đấy. Ok. Công cốc. One hour later. Công nước. Không được nhắc. Anh nghĩ ra rồi. One eternity later. Thức giấc. Giấc ngủ. Ok chưa? Ok. Chết rồi. Ok, game. Game bài. Em nghĩ là không thắng thua ở đây cả. Nói chung là chúng ta đều có một chút sơ suất. Quán quân King of Rap. Sau khi em 96 đúng không? Đúng rồi, là 96. Năm nay là Dung Anh khác. 25. Nói gì người khác, còn mình cũng phải có cái ground để phải vững trong cái của mình. Nhưng mà nghĩ đi nghĩ lại cảm thấy nó quá nhiều thứ mình có thể mình không làm tốt được thật. Với cả tiếng Anh cũng kiểu khá là hiền đấy. Những cái lúc đấy nó chỉ bộc phát như thế thôi, nhưng mà nó sẽ qua đi rất là nhanh. Trông anh hiền thật. Mọi người nhìn em bảo thế, cũng không ai dám tin em là rapper luôn đấy. Thực ra thì hiền thì cũng không hẳn là hiền lắm, tức là trông cũng không phải là gọi là kiểu đầu gấu hung tợn. Ví dụ như đầu gấu hung tợn là 10 thì anh nghĩ là em cũng phải ở tầm 6-7 đó. Dọn riêng trong cái con khủng long với một cái vị trí ở trên kệ luôn. Nó có tên. Em chưa nghĩ việc đặt tên cho nó. Em chưa bao giờ có thói quen đặt tên cho đồ vật cả. Em gặp được một cô giáo dạy hóa. Cô ấy sẵn sàng dạy một đứa mà không biết cái gì luôn. Em không biết gì nhá. Kiểu mất gốc hả? Mất gốc. Kiểu nhai đi nhai lại ấy. Thế xong rồi
được điểm 10 đầu tiên trong cuộc đời. Thế là từ lúc đấy đi là mình kiểu có cái tinh thần. Thế là mình ok rồi. Anh cũng không thích môn văn một phần là vì thế. Mặc dù là anh viết cũng ok, nhưng mà anh cảm giác là kiểu mình không bao giờ nói cái gì đúng với cái mình nghĩ ấy. Kể cả viết tả món ăn các thứ cũng thế, tức là nó cứ bị theo một cái khuôn mẫu mà hồi đấy. Sau này thì mình lại dùng văn mẫu nhiều. Đâu. Mình có những cuộc hội thoại mình sử dụng văn mẫu rất là nhiều. Ví dụ thôi nhá, anh chia tay người yêu sau anh tìm với người mới, đúng không? Chắc chắn kiểu gì anh cũng sẽ phải sử dụng những áng văn cũ. Không phải tại em mà tại anh nữa. Ví dụ như nếu mà nói về chuyện người yêu chia tay ấy, thì là anh làm chuyện đấy khá là vụng. Nhiều khi là bị thô. Tức là kiểu cái cách anh biết là kiểu nếu mà con nói theo kiểu văn chương hơn thì nó cũng vẫn sẽ như thế. Thì anh sẽ chọn cái cách nói mà kiểu nó khá là đơn giản và khá là cụt. Nhưng mà nó thật. Tức là thực sự là mình cảm thấy như thế. Ngày xưa anh đã từng như thế cũng một vài lần. Nghĩ là thì cũng không hay lắm, nhưng mà nếu mà mình kiểu bị văn quá ấy, anh cũng không thích cái điều đấy. Và anh nghĩ là ví dụ như nếu mà kiểu người yêu mình kiểu gì cũng sẽ cảm nhận được. Đấy. Cũng không cần phải là chia tay, kiểu như là trong quá trình mình quen ấy, rồi cũng sẽ phải đến những cái giai đoạn như kiểu là em ăn cơm chưa, hay là em dạo này em hôm nay thế nào á. Không né được những cái cú pháp ấy thôi. Nốt đi. Nốt nha.